tiền em? 25 chị ạ. Đây lấy chị. Biết. Bóc cải đi chị ơi. Bóc cải không bán.
quả 5.000 đấy ạ. Đây nha, đi nha, làm số nào làm số nào không vậy đâu. Làm kia bàn hết rồi. Trứng, lấy mấy quả trứng. Vâng. Lấy được chưa? Lấy trứng gà chị. Đấy, nhanh lấy không lấy. Được ra bao nhiêu? Ui giời. Lấy cho chị chục trứng thịt lộn. À mang. Trứng gà, trứng gì đã? Vâng. Chị, trứng gà, trứng vịt. Trứng bán bao tiền em? 25 chị ạ. Đấy, chị lấy bao nhiêu quả chị? Bà tự nhận đi họ không. À trứng. Thế cho chị một cái túi. Thế Mỗi rồi. người chỉ được 10 quả thôi. Con muốn trứng gà đấy ạ. Đi sang mộng nga thì anh chị đi tính đập mặt. Đây 10 quả này. Cái này chị một chục nhỉ? 25, 15 là bao nhiêu? Cả 10. Vâng, chị đợi em một tí. Cây bắp cải nữa. Của bà lấy mấy quả? Cái này cũng 25.000. Đấy, chị lấy quả bắp cải nha. Để đi cái kia nữa. Tôi lấy với chị cái này. Cái này 5.000. Trứng vịt con không? Hết trứng vịt rồi ạ, còn mỗi trứng gà thôi ạ. Trứng gà bao nhiêu? Từ đây là phải đứng lại. Chỉ được lấy một túi thôi đi. Cái này là 20, 35.000. Biết. Đấy thì chị lấy gì à? Chị lấy đi. Tất cả 25.000 đấy đi. 10 quả chưa ạ? Cắn cả tay nhau đi. Vâng, 25.000 ạ. Vâng. Trứng gà đi chú. Bắp cải nữa. 10 quả trứng gà. Vâng. 2 quả trứng gà luôn. Mấy quả chú tự lấy. Từ từ. Lúc mình xuống là thấy hai vợ chồng này cầm lên rồi. Cầm lên rồi. Chơi đi. Cho từng người. Bà đó. Bà ơi. Rồi á. Được không? Ồ, nó làm được rồi. Lấy bắp cải hay trứng? Bắp cải ạ? Vâng. Hàng này 25.000 nhá. Hả? Hàng này 25.000.
Nấu cải đi chị ơi. Lấy cái này toàn có chắc thôi hả? Nó toàn cuốn chặt mà. Ủa, cái này chắc thế. Hai quả. Nó bé bé thôi. Bé bé thôi. Đi được à? Anh bóc cải không bà? Đâu có cồn mà nó cồn mà bà có à? Một cái bánh cho bánh cái quả thôi. Bé bé là 2 quả. Vâng. Thế cô lấy hết. Hết rồi nè. Hết luôn ạ. Bây giờ phải để trồng thăm non là chút cà non này.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ